Em nghe gì không? Thằng con nó tắt bố nữa. Ok. Ừ. Có cần đổi cái background không? Không, chả phải. Em không cần đổi background đâu. Anh đổi được. Thôi để em blur đi. Rồi, chờ xíu nha. Có ăn hả? Không còn mấy người kia à? Buổi chiều thôi, không có. Chờ em xíu. Ừ. Ok. Ồ, cấp quyền share cho em đi. Ừ. Rồi. Ờ, đây cơ bản á. Cái decentralized e-commerce á, thì thứ nhất á là về feature, tức là về tính năng á, thì nó giống như là một cái sàn thương mại điện tử thông thường thôi, nó giống như cái sàn Shopee mà anh hay xài thôi, nó cũng là order book. Tức là khi mà mình chọn một cái sản phẩm, sau đó mình bỏ vô giỏ hàng, sau đó là mình sẽ thêm xíu nữa thì em sẽ nói về cái flow đó. Nhưng mà bây giờ em nói về cái lõi của nó, tức là cái cách mà nó handle cái đó như thế nào. Thì đầu tiên á là cho cái này đi xuống rồi, lên trên đi. Rồi, thì đầu tiên á là anh nhìn thấy cái hình của em không? Rồi anh theo. Ở rồi, cái này đi cho đi. Được. Đây, thì cái gốc của nó á, là nó sẽ work bằng cái smart contract, thay vì cái smart contract này nó sẽ thay cho cái thằng sàn. Ví dụ như thằng sàn thì nó sẽ đưa ra các cái feature để hỗ trợ thôi, còn lại á là các cái work thì nó sẽ có những cái work như thế nào. Thứ nhất là nó sẽ tự động thanh toán. Tự động thanh toán, bây giờ nếu anh mua sàn Shopee á, thì tiền á, khi mà anh mua á, thì tiền anh sẽ đưa cho ai? Shopee á. Shopee Ờ, thì ví dụ nó anh có, mua sàn bằng Shopee thì anh sẽ đưa tiền cho ai? Shopee thì nó có hai hình thức. Một là Ờ, mình thanh toán qua cái cổng thanh toán của Shopee. đúng Hai là rồi. mình thanh toán trực tiếp khi nhận hàng. Đúng rồi, tức là mình sẽ thanh toán cho shipper, đúng không? Ừ. Mình sẽ đưa tiền cho shipper, sau đó shipper nó sẽ đưa tiền lại về cho sàn, chứ nó không đưa trực tiếp cho thằng bán hàng nhá. Đúng Để rồi. làm gì? Để nó bắt đầu nó trừ các tiền phí này, tiền nọ tiền kia, tức là đâu đó dù anh có trả hàng, anh có trả tiền nhận hàng, hay là anh có trả tiền thông qua một cái ví của thằng sàn, thì tất cả tiền nó đều thông qua thằng sàn hết. Thì Đúng rồi. nó ở giữa. Thì bây giờ mình thay cái smart contract đó là thằng sàn, nhưng mà mình sẽ thay các cái logic ở trong đó, chứ nó không phải ờ, work by hand nữa, tức là nó sẽ là một cái third party nữa. Thì bây giờ là không có sàn nữa, sàn bây giờ là tự động luôn. Đây là platform, mình cũng tự tự động tự trừ tiền ngay trong cái smart contract luôn. Đấy, thì cái cách làm của nó, thứ nhất là nó sẽ là nơi nhận tiền. Nhận tiền thì nó sẽ có những cái tiền gì? Thứ nhất á, nếu anh là người mua hàng thì anh phải trả, một là đây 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 là shipping fee.
đúng không? Ừ. Đúng không? Anh phải trả tiền ship. Thứ hai là anh phải trả tiền sản phẩm. Thật ra cái chỗ này đáng lẽ là nó phải là cái này nữa này, phải trả cái dispute fee nữa. Đây. Đấy. Thứ ba là anh trả cái tiền để ờ, gọi là dispute, nó gọi là tranh chấp á, tranh chấp khi mà xảy ra vấn đề á. Ờ, ví dụ như khi mà anh mua phải hàng nhõm thì Ừ. anh sẽ phải raise lên là: ê, tao muốn trả hàng hoàn tiền, mày giải quyết cho tao cái này. Thì ờ, nó không phải là con người, nên buộc mình phải trả một cái phí cho cái smart contract. Xíu nữa em sẽ nói cái thằng thằng này ha. Nhưng mà nó sẽ phải trả thêm cái dispute fee nữa, tức là cái phí tranh chấp ha. Nếu mà khi mà có vấn đề với sản phẩm, một là phí tranh chấp này, hai là phí ship này, ba là tiền sản phẩm này. Rồi, đó là thằng mua hàng nhá. Tiếp theo thằng bán hàng á thì nó sẽ bỏ vào là thứ nhất là phí tranh chấp, cái thứ hai là cái phí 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 ờ, phí sàn á. Kiểu khi mà anh đi đăng ký với sàn á thì anh phải trả trả phí cho sàn, đúng không? Thì trong ba thằng, một là thằng shipping company, thằng seller và thằng buyer, thì thằng seller là cái thằng mà nó là chiếm cái role chính, tức là nó kiếm được nhiều tiền nhất ở trong đây, thì nó sẽ trả cái platform fee này ha. Tức là nó sẽ list sản phẩm lên trên cái sàn á. Rồi. Nó sẽ trả platform fee và dispute fee. Thì nó sẽ lock cái tiền đó vào smart contract. Đây là cái em phân tích cái đầu input đã nhá. Đầu input của cái smart contract thì nó chỉ có hai thứ thôi là input với output, đúng không? Và cái logic của nó, được không? Đấy. Rồi. Đấy, với lại cái reference, đúng không? Tức là nó lấy tham chiếu ở đâu để nó xử lý cái smart contract này. Rồi. Đấy, nó chỉ có mấy cái đó thôi. Rồi, tiếp theo thằng shipping company á, thì cái vấn đề lớn nhất của thằng shipping company á là ông giao hàng cho người khác, ông có làm mất hàng hay ông có làm vỡ hàng của nó hay không. Nên á, cái shipping company này á nó sẽ phải bỏ vào cái product collateral. Collateral ở đây có nghĩa là cái tiền cọc á. Kiểu ví dụ như em mua một cái xe, đúng không? Thì anh phải đưa cho thằng ship, thì lỡ thằng ship nói gì thì thằng ship phải đưa cái tiền cọc đó đây. Mua một cái món đồ gì đó thì thằng ship nó phải đưa cái tiền cọc trước. Nó giống như kiểu Grab á anh. Grab á, khi anh đến là lấy hàng thì anh phải trả cái tiền hàng đó cho cái thằng bán hàng đã. Để làm gì? Để khi anh đến với người mua hàng thì anh lấy lại cái tiền hàng đó thì anh được giữ cái tiền đó. Ngoại trừ trừ cái trường hợp thứ nhất là ông cướp, ông lấy cái hàng của người ta, ông đi bán chỗ khác. Hai là ông làm mất hàng của người ta hoặc ông làm hư hàng của người ta, thì buộc ông phải đóng cái tiền cọc này vào. Để làm gì? Để khi á mà nó mất hàng á thì tự động cái tiền cọc này nó sẽ trả về cho thằng bán hàng. Đấy. Đấy, nó sẽ có những cái bên nó phải bỏ tiền vào như thế. Nó sẽ tính tính cái khoản tiền đấy như thế. Rồi. Đấy. Thì khi mà input vào rồi nhá thì output ra thì bao nhiêu khoản vào thì có bấy nhiêu khoản ra thôi. Ừ. Đó. In cái gì thì out cái đó. Đấy. Quan trọng là nó sẽ distribute, tức là nó phân phát những cái cục này này cho những thằng nào. Đấy, cho những thằng Rồi. nào thì nó sẽ tùy vào trường hợp. Ví dụ nhá, giao hàng thành công, không có chuyện gì xảy ra hết, không có vấn đề gì hết, thì tiền đó sẽ đi đi về. Thứ nhất là hàng thằng buyer nó sẽ nhận thằng buyer nó sẽ nhận. Rồi, cái shipping fee này nó sẽ chạy về cho túi của thằng shipping company, đúng không? Phí ship. Thì ông giao hàng thành công mà, ông sẽ nhận được phí Rồi. ship. Và giao hàng thành công nên là không có bị hư hại sản phẩm, cái tiền cọc này về lại ví của ông luôn. Đấy. Rồi,
cái tiền dispute này tức là không có tranh chấp gì cả, không có vấn đề gì cả, rồi chảy về túi lại của seller. Đấy, và dispute này cũng có thể chảy về túi thằng buyer nữa, nếu thằng cái chỗ này thằng buyer có bỏ cái dispute vào. Tức là tiền của thằng nào về thằng đó, chỉ có cái là thứ nhất shipping fee sẽ về túi thằng shipping company, tiền sản phẩm sẽ về túi thằng seller. Đấy, và cái platform fee này sẽ về về ví của platform, luôn luôn là như thế, tức là thu một chút phí, phí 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 tiền phí vận hành. Đấy, rồi product collateral trở về lại với shipping fee, thế thôi là xong. Đấy, dispute fee product money, được không? Rồi, đó là trường hợp thành công mỹ mãn là không có gì hết là tiền nó cứ thế nó chạy thôi. Tiếp theo là cái trường hợp là những thằng này nó có vấn đề với nhau tức là cấp cấp 1 là thành công nhá, cấp 2 vấn đề thứ hai, đó là tất cả những thằng này nó có vấn đề với nhau và nó tự giải quyết được. nó tự giải quyết Ừ. được nó tự giải quyết được thì nó sẽ giải quyết theo cái bảng này. Xem xíu, nó tự giải quyết được thì nó giải quyết theo những cái logic này đây, ví dụ nhé, gì vậy, rồi đây, nó sẽ giải quyết theo những trường hợp như thế này. Ví dụ nhá, Ừ. thằng bán hàng, thằng mua hàng không nhận hộp hàng. Ví dụ như mẹ đến ông tới rồi, thằng giao hàng nó giao tới nơi rồi, ông bán hàng ông đếch có ở nhà, hoặc là ông đếch Ừ. nhận hàng luôn. Đấy, thì chúng mày xử lý như thế nào, thì nó sẽ xử lý theo cái bảng này. Tức là cái này thì nó hơi detail một chút, tức là nó sẽ check ví available rồi tiền về. Thứ nhất, product money sẽ chạy về túi thằng mua thôi, chẳng tại vì hàng chưa được giao mà, đúng không? Product money sẽ về lại ví thằng mua. Đấy, shipping fee thì sẽ được trả cho thằng shipping company luôn. Tức là ông mua hàng mà ông không lấy hàng thì ông phải trả tiền ship cho người ta chứ. Đấy, rồi product collateral lại về lại với lại shipping company, bởi vì nó giao hàng nhưng mà nó có thể return được. Tức là ví dụ như nó giao không được thì nó trả về cho seller, cho thằng bán hàng. Đấy, thì cái hàng nó còn nguyên vẹn thì cái tiền product collateral này sẽ về lại ví của nó. Giao không được thì phải trả về cho seller. Đấy, được không? Đây này, cái đầu Ok. output của nó đây thì cái đầu input của nó đây thì nó nhận lại cái đầu output đây thôi. Ừ. Đấy, đó, nó chỉ có cái chỗ đó thôi. Tức là tiền sản phẩm về lại túi thằng mua hàng, tiền ship về lại phí thằng shipping, coi như thằng bán hàng không mất gì hết. Đấy, chỉ mất phí platform thôi. Rồi. Rồi, tiếp, ờ, thằng bán hàng mà bán cái sản phẩm đểu thì đây là lỗi của thằng bán hàng, đúng không? Lỗi của thằng bán hàng thì bây giờ nó sẽ có cái phức tạp hơn thế này, là nó còn có cái chu trình gọi là return hoặc refund nữa. Tức là Ừ. trả về và trả tiền nữa. Tức là một là ông sẽ lấy cái đơn khác, ví dụ nha, thằng bán hàng, thằng mua hàng thì buộc thằng mua hàng nó phải cung cấp cái gì, cái video của cái sản phẩm nó bị gặp vấn đề, để chứng minh là ê, cái bán hàng sai. Mà khi gửi cái video này, nếu nếu mà cái thằng seller này này, cái thằng bán hàng Ừ. nó check với cái này mà nó kêu là thằng này đúng rồi, tức là thằng bán hàng nó đồng ý là thằng bán hàng đã bán hàng giả, hàng nhái này, hàng bị hư, hàng bị vỡ, và nó đồng ý là lỗi của nó. Tức là thằng bán hàng đồng ý là lỗi của nó thì là yes, thì kích hoạt smart contract luôn, là trả collateral về cho thằng này, trả shipping fee cho thằng này, product money trả về cho buyer wallet. Đó, tức là cũng cũng là một cái flow như vậy. Nhưng cái chỗ này nó sẽ được đưa sang vòng thứ hai. Rồi cái chỗ này là hát đúng không?
nó sẽ được đưa sang vòng thứ hai. Nếu mà nó không chịu, nếu mà nó chịu thì cứ thế mà giả thôi. Đây này, kích hoạt cái smart contract, trả tiền hết cho thằng kia, coi như là thằng này không nhận được hàng, không nhận được gì hết, đúng không? Còn Ok. nếu mà nó không chịu thì nó đổi sang vòng thứ hai. Đây, thì tức là cái ray lên thứ hai á, cái vòng thứ hai á, là thằng này bắt đầu nó không chịu, nó bảo là ê, không phải lỗi của tao. Thằng bán hàng nó kêu không phải lỗi của tao, mà là lỗi của thằng bán hàng, của thằng ship hàng. Đấy, tức là thằng thằng mua hàng á, nó kêu ê mẹ tụi mày, mày gói hàng cho tao gì mà đểu thế này, bị hư cái này, bị hư cái kia. Thì Ừ. nếu thằng bán hàng chấp nhận thì chạy theo cái bảng này, nếu nó không chấp nhận, say no, thì qua cái bảng tiếp theo. Là bây giờ hỏi hỏi coi cái thằng shipping company này á, nó có lỗi hay không, đúng không? Check đầu tiên là check với thằng seller, check thứ hai là check với thằng thằng shipping company, thằng giao hàng á. Là ê, thằng bán hàng kêu lỗi không phải của tao, lỗi là của thằng giao hàng. Đấy, nó đuổi hàng nè, hoặc là nó làm vỡ hàng nè, nó làm hư hàng nè. Đấy, thì lúc này mới bắt đầu check ha, vẫn là gửi thông tin ha, thằng này nói đồ. Đấy, và bắt đầu mình đưa ra sang một cái logic nữa là có phải là đem bởi thằng shipping hay không. Thằng này phải confirm, thằng này phải confirm, thằng shipping company á. Nếu nó confirm là ừ đúng rồi, lỗi của tao, thì thằng này, thì tiền product collateral chảy về thằng seller, Dạ. đúng không? Shipping fee chảy về lại cho thằng mua hàng, product money chảy về lại cho thằng mua hàng. Xong. Ok, anh ok mấy cái chỗ này không? Hơi Rồi hơi anh nhiều á. Đấy. hiểu. Đấy, tức là nó hai lớp. Một là thằng buyer nó sẽ raise lên, tức là nó có hai nút. Một là xác nhận đơn hàng thành công, không có vấn đề gì cả, thì chạy như bình thường, kêu là không có vấn đề rồi. Khi mà có vấn đề á, thì nó bước qua vòng đầu tiên là phải qua cái thằng seller confirm đã. Thằng confirm nếu yes thì kích hoạt luôn cái smart contract. Đó, theo logic một. Rồi nếu nếu thằng này nó không chịu, nó say no, thì bắt đầu qua bước verify tiếp theo, là thằng shipping company phải verify là có đúng hay không. Nếu mà là đúng, lỗi lỗi này là của shipping company, kích hoạt, trả tiền cho thằng này, trả tiền cho thằng kia, rồi cái tiền khóa của thằng shipping company phải trả về cho seller. Đấy, rồi nếu mà thằng shipping company mà nó không chấp nhận nữa thì sao? Thì qua bước 3, qua vòng thứ ba ha, qua verify thứ ba. Send wrong một product này. Thực ra thì mấy cái này thì chỉ cần là lost the good này. Thực ra nó cũng chỉ là cái thêm thôi. Nhưng mà cái flow chính của nó sẽ là như vậy nhá, ba lớp, các cái lớp như thế. Dạ. Rồi, đây, đến cái lớp cuối cùng là cái lớp lớp khi mà cả ba thằng, thứ nhất thằng buyer kêu không phải lỗi của tao, lỗi của chúng mày. Seller kêu cũng không phải lỗi của tao. Shipping company kêu tao cũng không có lỗi. Không giải quyết được, đúng không? Thì chúng ta có thêm một cái một cái party nữa, tức là một cái đối tượng nữa, nó gọi là the judge. Thằng này thì nó cũng đăng ký ở trên sàn, và nó cũng sẽ phải cấp cái địa chỉ ví, rồi cấp các ví như bình thường. Rồi. Nhưng mà vai trò của nó là nó sẽ nhận cái tiền gọi là tiền tranh chấp, để nó giải quyết tranh chấp giữa ba thằng. Đây là vòng cuối cùng ha. Tới Dạ. thằng này là xong ha, không không còn vòng nào khác. Thì nó sẽ, thứ nhất nó sẽ lấy cái package video của seller, tức là lấy cái video, rồi chụp hình cái mày gói hàng sản phẩm như thế nào đấy, tức là evidence from seller, evidence from buyer, và evidence from shipping company. Tức là khi mà lúc mà nó nhận hàng hoặc nó giao hàng, nó đều chụp lại hết á. Anh biết cái đó không? Đó, Có. lúc giao hàng và nhận hàng á, thì cái bưu kiện của nó như thế nào nó sẽ chụp lại. Và thằng The Trust sẽ dựa trên ba cái này, tức là nó sẽ dùng cái con người thôi, xác định Ừ. là một trong ba thằng này thằng nào có lỗi. Nó sẽ xác định, nó sẽ có cái nút gì gì đó bấm là thằng này có lỗi, thằng này có lỗi, hoặc là thằng này có lỗi. Ba thằng thôi, chỉ có ba thằng thôi. Đấy, thì ba cái lỗi đó nó được xác định bằng cái này. Đây,
Ừ, gì cha. Đây, đây. Ví dụ nhá, kia là lỗi của thằng bán hàng. Đấy là thằng bán hàng đưa sản phẩm sai, đưa sản phẩm lỗi, đưa sản phẩm nhái, đưa sản phẩm bể ha. Thì mấy cái kia nó cũng thế thôi, nó cũng là cái input như như ban đầu, tại vì cái input thì nó không đổi, nó chỉ thay đổi là cái output sẽ về đâu thôi. Thì shipping fee vẫn là về shipping company ha, nó không có lỗi gì hết. Product collateral chảy về nó luôn ha. Dispute fee chảy về nó luôn. Tại vì cái chỗ này em có đưa thêm là dispute fee là thằng shipping company cũng đưa, tức là dispute fee là cả ba thằng đưa, nó giống như anh đi ra tòa vậy á. Tức là thằng nào cũng phải khóa cái tiền gọi là tiền cho tòa, đúng không, phải đưa tiền hết cho tòa. Thằng nào mà thua thì thằng đó phải trả phí của tòa án. Đấy, tức là ba thằng đều khóa cái dispute fee vào đó. Thằng nào thua thì thằng đó trả cái dispute fee, còn hai thằng kia thắng thì lấy về lại, coi như là khóa ở đó, được không? Thì đây, shipping fee về lại shipping company, product collateral về lại, dispute fee về lại ha. Rồi shipping fee của thằng buyer về lại, coi như là chẳng có chuyện gì xảy ra ha. Thằng seller này sẽ phải trả cái shipping fee luôn, trả cái từ đầu. Đấy. Dispute fee, chỗ này đáng lẽ có phải dispute fee nữa. Product money về lại buyer, còn mỗi seller là không nhận được gì hết. Này là lỗi của mày thì mày đâu được nhận tiền, đúng không? Bán hàng mà bán sản phẩm lỗi thì đâu có được lấy tiền. Đấy. Rồi, nói chung là thằng nào lỗi thì thằng đó không nhận được tiền về thôi. Đấy. Shipping company for thì thằng shipping company không nhận được gì hết. Cái tiền mà cọc sản phẩm sẽ chảy về cho thằng bán hàng. Dispute fee chảy về cho thằng bán hàng, shipping fee chảy về cho thằng bán hàng, thằng buyer, thằng mua hàng cũng nhận được shipping fee và tiền sản phẩm. Đấy. Cái buyer, nếu mà thằng buyer cố gắng cheat, tức là cố gắng kiểu tao sẽ raise cái này lên để chúng mày phải đưa sản phẩm cho tao mà tao không phải mất tiền, chẳng hạn như thế. Đấy, kêu là sản phẩm lỗi nên là chúng mày phải đền cho tao rồi các kiểu, nhưng mà khi mà nhìn ra các cái bằng chứng á, thì thấy là nó không có thỏa đáng, và thằng judge quyết định là thằng mua hàng là thằng đang cố cheat. Đấy, thì nó cũng sẽ không nhận được cái kia, tiền sản phẩm lại về với seller, đúng không? Shipping rồi đồ về hết lại seller, và thằng này cũng phải trả cái tiền dispute fee luôn. Đấy, các cái tiền còn lại về lại cho hai thằng kia. Tiền platform thì thằng seller phải trả rồi. Đấy, flow cơ bản của nó sẽ là như thế. Còn đó là về cái mặt back end á, tức là nó work nó work với cái smart contract integration như thế nào á, là như thế. Còn lại nó sẽ có nhiều cái flow, ví dụ nhá, ví dụ như cái flow payment thì là nó sẽ như thế nào. Ví dụ như khi anh bấm vào check out này thì sẽ chọn là token này, hoặc là cung cấp mấy cái thông tin này, connect wallet này, rồi choose wallet này, authorize này. Thì cái này nó là về mặt front end, tức là về Ừ. mặt flow. Smart contract này thì khi á, cái smart contract này nó sẽ được hình thành như thế nào. Thứ nhất là nó sẽ được hình thành khi khi thằng buyer khi thằng buyer nó check out, tức là nó check out cái sản phẩm á, nó từ cái giỏ hàng của nó, xong nó bắt đầu nó khóa tiền. Đầu tiên là thằng buyer sẽ khóa tiền vào trước, nó sẽ sai cái transaction đó là tao sẽ mua cái món hàng này, tao sẽ khóa tiền của tao vào trong đó, được chưa? Sau đó sàn sẽ gửi hai cái notification, tức là khi thằng buyer này nó chọn á, là nó sẽ chọn sản phẩm, thì đồng thời khi trong cái sản phẩm đó nó đã chọn thằng bán hàng rồi, Ừ. thì nó sẽ chọn thêm thằng shipping company nữa. Đấy, thì lúc đó khi mà chọn xong rồi á, thì nó ký cái contract, thì nó sẽ gửi hai cái notification này trên app nha, chứ không phải là trên ví nha. Cái noti này không phải là của ví nha, mà nó trên app thôi. Đấy, cho seller và shipping company. Đấy, lúc này thì hai thằng nó sẽ dùng ví của nó để confirm. Thì cái lúc mà nó confirm tức là nó đồng ý là nó sẽ lock cái số tiền mà
đã được set up sẵn á, là thằng này sẽ set up, thằng này sẽ bỏ dispute fee này và shipping fee này, seller, thằng shipping company sẽ trả cái tiền hàng luôn, ví dụ tiền hàng ở đây bao nhiêu thì mày phải khóa tiền đó vào đây bấy nhiêu, cộng với một cái dispute fee. Đấy, nếu mà hai thằng này, một trong hai thằng này mà không đồng ý, tức là không không xác nhận, thì coi như là cancel order. Một trong hai thằng này. Đấy, và thằng này phải order lại. Đấy, rồi. ừ, Nếu mà đồng ý thì bắt đầu hai thằng này ký vào thôi. Khi nó ký xong thì order sẽ confirm và chuyển sang order tracking page. Đó là chuyển sang trạng thái gọi là đã xác nhận của cả ba thằng, tức là order đã xác nhận. Đó là về mặt payment. Ờ, rồi ờ, có cái identity management này mà em nghĩ thôi khỏi. Này thì nó phải dùng zero knowledge proof rồi, không cần. Này em chỉ show ra thôi. Rồi đây nó sẽ có một cái flow, nhưng mà cái flow này nó sẽ là flow front end, em nghĩ không cần đâu, anh chỉ cần làm với lại cái smart contract thôi. Đó, cơ bản là như thế. Về cơ bản thì thằng này nó ờ, nếu mà cơ bản nhất thì cơ bản nhất thì anh nghĩ nó không có cái gì nó khó. Khả năng là build code ờ trên build code ở trên Malo là build code trên Malo là ok. Đấy, vì nó cũng giống như những cái trường hợp mà mua bán hàng rồi có ký quỹ rồi là ờ có cái tranh chấp. Đấy, thì nó cũng qua những cái như của em gọi là chat rồi. Thì ở bên trong Malo thì nó có dạng như là observation. ờ Observation đấy, để nó trả các cái điều kiện kết quả. Đấy, ví dụ ờ như là không là đúng chẳng hạn, một thì là sai. Nếu ờ cái kết quả trả về là một thì bắt đầu nó rẽ nhánh để xử lý cái trường hợp tiếp theo, thì nó cứ rẽ nhánh, ờ cứ bẻ nhánh, rẽ nhánh, bẻ nhánh như thế. ờ Thì ờ, anh nghĩ là ok thôi, không vấn đề gì cả. Chỉ có cái xong em đưa cho anh cái file này để xem trong cái flow này của anh nó sẽ của em nó sẽ rẽ bao nhiêu nhánh ừ và đi theo cái nhánh nào, nên đi theo thứ tự từng từng cái nhánh nào. Đấy, ví dụ nhánh này đóng mở nhánh kia, rồi là khi cái nhánh này, cái nhánh phụ đóng vào thì nó quay lại cái nhánh nào. Đấy, vì ờ tổng của em nó có thể nó rẽ ra ví dụ như cái cây này rẽ đến đây thì nó lại rẽ tiếp hai cái nữa, xong cái bên trái nó lại rẽ tiếp cái nữa, thì mình phải xem lại để đến nó đóng cái nhánh nào thì nó lại quay ngược lại các cái hướng hướng nhánh nào. Đấy. thì đó, cái đó em có đưa ra cái flow nó kỹ rồi. Cái này là nhánh tổng này, nhánh Đúng chung của rồi. nó sẽ là như thế, overall. Rồi. Đấy, thì nếu thành công thì nó chạy theo cái flow này và close, không có gì hết. Ừ. Nếu mà nó gặp trường hợp một, trường hợp Ừ. 2, trường hợp 3 hay là trường hợp như thế nào đó, thì Ừ. nó luôn luôn là nhánh. Thứ nhất là nó thông qua thằng bán hàng, tức là Rồi. thằng bán hàng, thằng thằng mua hàng sẽ là thằng xác nhận trước. Thằng mua hàng xác nhận, nếu mà nó xác nhận ok thì coi như là xong. Rồi. Đó, tức là bước một là luôn luôn là qua cái app của thằng mua hàng á, qua cái ví của thằng mua hàng nó xác nhận. à, Đấy, mua hàng mà đồng ý rồi thì thôi, đâu còn gì nữa đâu, cứ thế mà chạy. Nhưng mà thằng mua Rồi. hàng không đồng ý, tức là say no, thì bắt đầu qua bước thứ hai, tức là giải quyết với thằng bán hàng, đúng không? Rồi. Chỗ thằng app của thằng bán hàng, ví của thằng bán hàng, ví của thằng bán hàng say là lỗi của tao. Đấy, say yes thì chạy theo cái lỗi của thằng bán hàng, là tiền chạy chạy về đây, chạy về đây, chạy về đây, chạy về đây, xong. Đấy, rồi nếu thằng bán hàng say no, nếu phải lỗi của tao, thì bắt đầu chạy qua bước thứ ba là lỗi của thằng giao hàng. Đấy, anh cứ nắm cái flow chính nó là như thế thì anh coi mấy cái này nó dễ hơn, chứ nó lằng tà lòng hoàng lắm. Đấy. Không, nắm qua cái này thì anh biết là biết biết là cái flow là nó cái flow của em nó chạy Ờ. như thế nào. Rồi hết hết thằng thằng shipping company mày nó cũng kêu là không, không phải lỗi của tao.
thì bắt đầu qua thằng the judge cuối cùng. Đó là điểm chốt cuối cùng. Và khi nó chốt xong thì cứ thế nó chạy theo cái bảng này. Bảng để nhá, khi mà anh xem cái file, em sẽ share cả cái này cho anh. Thì thứ nhất á là cái file tổng, nó là cái Smart Integration này nhá. Ừ. Thứ hai là ờ, cái Risk Mitigation này. Đây là tổng nhá. Rồi các cái trường hợp step một, step 2, step 3, shipping company và the church như thế nào thì đây. Và khi mà thằng the church nó xử lý á, nó ra quyết định á, thì nó chỉ có ba trường hợp thôi. Thằng buyer sai, thằng seller sai, hay là thằng shipping company sai. Thì nó là nằm ở cái bảng đây, making decision process. Đó, anh chỉ cần để ý ba cái này thôi. Mà chắc em share cả ba cho rồi. Không, chắc share từng file thôi, không share được hết cái này đâu. Share hết cái này sợ Cái rối này của em hàng. nó có một cái trường hợp nữa, đấy là shipping thì là buôn bán hàng nội địa hay là buôn bán hàng xuyên trên toàn thế giới. Thế giới á, thế giới thì nó sẽ có cái gọi là qua hải quan rồi đồ đúng không? Đúng rồi, nó sẽ có qua cái hải quan thì cái đoạn shipping nó sẽ hơi phức tạp một chút. Thì shipping company nó sẽ có cái này. Thực ra nó sẽ có hai kiểu. Ừ, Nó gọi là cái quan trọng của nó là cái order tracking API. đúng rồi. Cái thằng shipping á, thì thứ nhất là mày có thể đâu rồi cái shipping company, để chút đây, prototype đây. Anh nói thế là vì tính theo trường hợp này của mình nó sẽ là một ờ, một hợp đồng hay là hai hợp Thực ra đồng. nó chỉ là một hợp đồng thôi. Cái order API này á, nó không liên quan tới smart contract nha, nó chỉ là tham chiếu, tức là nó sẽ là một cái app ngoài, Ừ. chứ nó không không phải là một cái smart contract nữa. Tức là Ừ. mình không có liên kết giữa smart contract này với smart contract nữa, để cho nó đỡ phức tạp. Thì á, thứ nhất là một á, là anh có thể manual, tức là nhập bằng tay. Đây, nhập nhập vô đây. ha Thực ra á, cái này á mình chỉ kịp, tại vì á anh biết là thằng shipping company á, khi mà mỗi lần mà nó đến một cái này á, nó giống như một cái port á, nó đến một cái điểm á, thì nó sẽ Rồi. xuất nhập kho và xuất kho. Thì Rồi. nó sẽ đưa lên cái này, cái API của nó. Một là nó sẽ có một cái app riêng của tụi nó nhập trên cái API đó. Đấy. Hai là nó có thể nhập bằng tay ở trên này. Đấy. Thì cái này nó sẽ là work off chain chứ nó không work on chain. Đấy, chỉ cần đảm bảo là ông giao đến ngày nào, rồi khi mà xảy ra vấn đề đúng không, là Rồi. cái sàn này tôi chỉ giải quyết với ông thôi, tức là ông là thằng đại diện ở đây, ông là thằng giải quyết vấn đề. Còn cái trên đường đi như thế nào, đối tác của ông ra làm sao, tôi không quan tâm. Cứ khi mà tôi thấy là lỗi do ông, tức là tôi chỉ kiểm tra thứ nhất là khi ông nhận cái parcel đó là nó như thế này, nó còn nguyên vẹn. Nhưng khi ông giao cho thằng mua hàng á, thì nó móp chỗ này, nó lủng chỗ kia, nó ọp ẹp chỗ nọ, thì tôi xác định đó là lỗi của ông. Còn nó nằm ở khâu nào, nó nằm ở đoạn nào, nó nằm ở đâu, thì đó là việc của ông phải tự work, bởi vì đó là công ty của ông và partner của ông. Chúng tôi chỉ giải quyết ở ngay cái điểm đầu và điểm cuối thôi. Còn ở phía trong như thế nào thì nhiệm vụ của ông chỉ là cung cấp thông tin. Cái chỗ này anh này, cái chỗ này này, ông có giao nước này sang nước kia, hải quan này hải quan nọ, thì thực ra nó cũng chỉ là hiển thị theo dạng thông tin thôi, chứ nó không mang nhiều giá trị trong việc making decision. Ồ, bây giờ anh đặt ra một giả thuyết nhá. Ờ. Ờ, thằng kia giao cái hàng đấy và hàng đấy nó không đi qua được, hải quan không chấp nhận, Ừ. và nó không phải lỗi của thằng ship, đúng không? Ừ. Thằng ship chỉ có cái là nhận hàng thôi, và khi mà đi ra làm thủ tục thì hải quan bảo cái hàng này không được phép xuất. Thì nó gọi là available, tức là hàng nó có một cái á đây nè, tức Ừ. là khi mà anh khai báo á, đây này, trên trên cho em chút. Rồi thì cái flow ấy xử lý thế nào? Đây đây đây,
cái flow đấy lúc đấy nhá, là cái hợp đồng này lúc đấy Không là. không, nó làm từ đầu chứ nó không có làm ở cái hợp đồng. Tức có nghĩa là đây này, nhiệm vụ của ông ở trên cái platform này, ông phải cung cấp cho tôi Ừ. sản phẩm nào ông có thể ship từ quốc gia nào, tức là ông phải nắm cái policy của quốc gia đó ông mới được ship. Đúng rồi, không đúng rồi, nhưng mà cái lúc mà thằng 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 ờ, cái thằng mà seller, đúng không, Ờ, nó giao thằng kia không biết. là hàng hàng đó là hàng hàng cấm đúng không, nhưng mà Ừ. Ừ. trên trên platform là hàng bình thường, Ừ. nhưng khi Đúng. giao cho thằng đó là hàng cấm đúng không, ví dụ Đúng như rồi. thế đúng không. Đúng rồi. Ờ, thì cái đó back về thôi, tức là thằng này này nó sẽ có trường hợp là không giao được, Ừ. đúng không, thì nó sẽ nhảy ra trường hợp là khi đó nó thằng thằng bán hàng, thằng mua hàng nó sẽ confirm là tao không nhận được hàng. Một, Ừ. đúng chưa, nó vẫn chạy qua các bước thôi. Thằng bán hàng kêu cố gắng lừa dối mà, thằng bán hàng kêu tao không có lỗi. Thằng shipping company kêu mẹ, lỗi đéo phải của bố, bộ lỗi của thằng bán hàng, thằng bán hàng gửi hàng lỗi cho bố. Ừ. Đấy, và đây hải quan nó ghi như thế này, hàng này là hàng cấm thế này ABCZ, và thằng The Trust sẽ giải quyết. Ừ. Ừ, nó vẫn bình thường thôi, thì thằng thằng mua hàng cũng đâu có nhận được hàng đâu đúng không, thằng Ừ. bán hàng thì muốn cheat, muốn mất Ừ. dạy. Nhưng mà Ừ. thằng kia kêu ê không được nha, đây hình ảnh đây, tao giao tới không được, đấy rồi thế này ABCZ The Trust ra giải quyết cho tao. Thì tiền tiền đặt cọc về lại ví của thằng shipping, tiền phí thằng shipping vẫn nhận bình thường, thằng seller không nhận được phí, tại vì lỗi của nó mà, khi the trước Ừ. xảy ra thì lỗi của nó thì nó không nhận được gì hết, thằng mua hàng vẫn nhận được tiền, thằng bán hàng coi như là không nhận được gì hết, thì nó vẫn theo flow đó thôi. Rồi, ok. Rồi, ok, anh hiểu, anh hiểu rồi. Thế còn cái thằng Just Just giờ đấy, cái thằng mà cái thằng người đi phán xử, phán xét đấy, thì em có cần thêm thêm nhiều flow không? Vì ví dụ nhé, trong trường hợp khi mà nhiều anh em nó build ấy, thì cái mà em đang build ra là nó đang đặt trong một cái khuôn khổ là tất cả đều trung thực. Ờ, Ví dụ cái thằng mà người phán phán xử đấy, nó đất trung thực thì sao? thì nó được rating star, nó À, có một cái nó gọi là rating. rồi, ok. Đây, nó có cái rating. Đúng, chính xác, thằng là ông nào cũng sẽ Đấy, phải xây dựng một cái giống như những cái mà nền tảng anh em mình. reputation thôi, reputation thôi. Reputation, đúng rồi, anh em mình đều phải có một cái Chứ reputation này, đúng. đấy, Ừ. ông tham gia bao nhiêu năm rồi này, ông review bao nhiêu Rồi, cái rồi ok. này, Rồi, và ok. rating của ông như thế nào, tức là mình là thằng trả tiền mà, mình là thằng trả cái tiền dispute đó, nên là tao có quyền chọn thằng nào ở top, thằng nào tốt nhất thì cái giá của nó sẽ cao, ví dụ như thế. Có những thằng Rồi, kêu mẹ rồi, tao ok. là 5 star, tao đã review 1.000 sản phẩm rồi, giá của tao là 5 đồng, ví dụ thế. Còn thằng kia kêu mẹ tao mới vào, thôi giá tao 1 đồng thôi, thằng nào chọn thì chọn, mẹ rủi ro ráng Ừ. chịu. Đấy thì theo thị trường thôi, tôi chốt theo thị trường thôi, cứ rating star. Đấy. Rồi, ok anh nhá. Cái đấy thì gần như là cái hợp đồng nào, hay là nó không nằm trong hợp đồng đâu, mà nó nằm ở các cái nền tảng thôi. Ừ, ừ, ừ. Nó nằm ở phần khác, phần xây dựng reputation. Còn off trend thôi chứ còn Ừ. Thì cái đấy là cái rủi ro mà thằng thằng seller và thằng buyer hay thằng shipping nó sẽ phải chịu khi mà nó ừ. lựa chọn những cái thằng mà just này. Thì chắc chắn là không thể nào perfect 100% được, nó vẫn phải dựa vào con người, tức là cả ba thằng đều không không nhận thì buộc tao phải đến một cái phương án gọi là tối ưu nhất có thể, đó là có một bên thứ ba họ can thiệp vào, chứ cái máy thì nó thua rồi. Đến cái lúc này là máy và smart contract nó không thể ra quyết định được, thì buộc Ừ. nó phải có third party, tức là nó có yếu tố con người, mà đã yếu tố con người thì nó phải là yếu tố của game. Đấy. Thế nhưng mà cái thằng mà phán xét này ấy thì nó cũng sẽ phải phân ra nhiều từng bước. Cái thằng phán xét giữa thằng shipping
bởi vì cái kiểu hợp đồng nó như thế. Cái thằng phán xét giữa thằng shipping và thằng buyer sẽ là một thằng khác. Cái thằng phán xét giữa thằng buyer và thằng seller nó cũng sẽ phải là một thằng khác ấy. Là sao em không hiểu? Thực ra nó chỉ là thêm một ví vào thôi trong các công đoạn để thằng ấy nó đẩy vào thôi. Ờ thì không biết, nhưng mà nó là cái thằng ra quyết định cuối cùng. Ừ. Thực ra về cơ cấu thì ra nó chỉ là khai báo thôi, khai báo ở cái phần đầu của hợp đồng ấy. Ờ. Là vai trò thằng đấy nó sẽ là thằng nào khai khai báo cái biến nó là thế nào, sau đấy là vào từng phần hợp đồng ấy thì mình khai báo cái biến đấy vào trong những cái phần mà ấy là ok thôi, chỉ khi mà Ừ. đấy thêm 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 cái flow vào. Nhiều thằng thì nhiều ví thôi, như của em ở đây đang là bay ở một ví. Bốn, bốn ví. Ừ, bay ở bốn ví. Thật ra là năm ví đó chứ, ví của platform nữa. Ừ, Năm ví: mua hàng, bán hàng, ship hàng, the church với lại platform. ừ. Đấy, năm ví như thế. Thế là platform nó chỉ là cái đích cuối thôi, còn thằng kia thì nó sẽ được chọn ngay cái lúc payment. Tức là cái ví thứ nhất là nó sẽ chọn seller này, tại vì nó mua sản phẩm là nó đã chọn seller rồi. Nó chọn shipping company này, và nó chọn thằng thằng the judge. Đấy, input, ba cái input đó nữa. Còn platform thì chỉ có nhận destination thôi, cái output thôi. Luôn luôn là thế, tức là auto. Auto, platform thì auto. Dù trường hợp nào xảy ra thì platform nó vẫn nhận được tiền, là tiền phế. Nếu mà chỉ để build code sâu ra thôi thì mình nghĩ là làm được, không khó, Ừ. không khó. Còn nếu mà để gọi là ghép nguyên cả một cái back end lớn của em mà cho hàng trăm hàng nghìn đối tượng Ui, nhiều lợm, phê lắm, làm thì không nó nổi đâu. cũng khoai đấy, thì cái đấy nó thuộc về cái phần database, thì cái đấy thì em tự xử lý thế thôi. Ừ. Mà Còn đâu có xin tiền làm cái đó đâu. ừ, rồi Đấy, thì em xin tiền em share, em làm mấy cái flow này thôi. thì nhu cầu của em là theo những cái flow này và ra được cái code ấy đúng không? Thì nói chung là anh em cứ lấy làm theo cái của anh đó, làm theo cái của anh là cần một cái use case để show cái để làm cái code. Thì đây coi như là một cái use case thôi, còn em thì code thì thực ra thì em vẽ ra là nó đủ khó. Đấy. Ok, cái này code Thế không nhá, để khó. em gửi ba cái này qua nhá. Ừ, Cái này anh phải có tài khoản Figma nhá. em cứ gửi qua email của anh. Ừ. Anyone can feel. Ui, gửi qua tele đi, mình tự tổng hợp này. Một, yes, one, you. Ý, khoan. Ừ, Rồi. cái use case khác rồi đang vẽ ra chơi hội cơ. Kinh luôn. Chơi hụi thì cũng đơn giản. Ừ, vẽ kinh lắm, vẽ mười mấy tháng liền, bao nhiêu trường hợp xảy ra luôn. Nói chung là nó tại vì để mình cover được hết á các trường hợp á, nó lằng nhằng thôi. Thì đang cần phải xem nó như thế nào, bởi vì viết ra xong rồi còn phải simulator nữa, thì Ờ. nếu nếu mà để cover hết ấy thì chưa chắc là cái contract size nó đã phù hợp đâu. Ví dụ giờ nó lớn hơn bây giờ triển khai lên lên on trên nó không được quá 16k kilobyte mà. Ờ. Đấy, cho nên nhiều khi mà cover hết ấy nó quá 16 kilobyte thì cũng chả ấy được, cho nên phải tách. Ừ. Thì cái đó Đấy. mình phải xếp xếp lại. Mà em thấy Ừ. cái use case nó đơn giản mà, nó như cái bình thường thôi mà. Thực ra use case là chỉ của em, nếu mà chỉ tính ở những cái trường hợp đơn lẻ thì nó đơn giản thôi, ghép vào cả platform của em thì nó sẽ còn phức tạp hơn rất là nhiều. Ờ. Cái việc mà
chạy theo luồng với thông lượng nữa. Thì còn còn cái này ấy, thì nếu mà để muốn build thêm cuối cùng ấy thì ra thì nó cũng làm được, Malo nó cũng làm được. Đấy, đầu tiên là build code, build theo TypeScript. Cái này sẽ build theo TypeScript nhá. Ờ. Vẫn là Malo, nhưng mà Malo nó Ờ. compile qua TypeScript rồi. Ok, Đấy. cái nào cũng được. Và TypeScript thì sau đấy là sẽ cho dựng lên một cái trang giao diện app để chạy qua React. Đấy, Ừ. từ React nó sẽ build lên các cái nút, các cái code đấy, và nó ghép vào cái frontend của em. Đấy, thì nó sẽ kiểu như thế. Thì đương nhiên là dựa vào cái use case này thì cũng sẽ build đủ lên thôi. Không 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 có cái nghĩ là chắc là không vấn đề gì đâu, nếu mà chỉ build lên template thì không vấn đề gì, build được cả trên Malo, build được cả trên Haskell, build được cả trên TypeScript, chắc là sẽ đủ. Em chỉ cần cái code mà để đăng lên trên GitHub là xong, rồi để bố trả cái milestone cuối cho nó xong. Làm cả năm rồi, phê. Chưa Đúng rồi, xong. nhưng mà code đấy thì nó cũng phải phải nó code đấy thì nó cũng phải hợp lý nữa. Thì đương nhiên, nhưng mà ý là Ừ. chỉ cần mấy cái dòng dòng nữa thôi là trả cái milestone là xong. Ừ. Phê làm. Từ nó đơn giản thôi mà ngồi bui ra. Ok, cái này thì chắc là anh bảo lại cho ông Sang, cho ông Long, cho nó ngồi nó Ừ. viết ra thôi. Ok rồi, có gì cứ nhắn em nhá. Ừ. Xong rồi gì, không còn cái gì nữa Xong rồi, gì. xong rồi. Thì anh có câu hỏi gì thì hỏi thôi chứ em là xong hết rồi. Còn mấy cái phần mà prototype này thôi khỏi. Tại vì nó là phần front end thôi. Phần show ra các kiểu thôi. Anh Cái không payment này gửi luôn đi. không lấy gì cả. Chi phí, có chi phí gì không? Hay là Hả? có chi phí gì không? Hay là Thì tùy anh em yêu cầu như thế nào. Hay là sao? thì em ra giá đi còn gì nữa. Ừ. Ai biết. Mẹ cái này của em có giá chứ bộ. Thì thế. Thì thôi bây giờ cái này mấy anh em cứ làm rồi coi công sức như thế nào rồi mình nói chuyện sau, chứ bây giờ em chả biết là nó như thế nào. Ừ. Tại chưa làm code bao giờ cũng đâu có biết là nó nhiều ít như thế nào, nhìn sơ sơ nó giống như kiểu em làm cái này cũng thế, mà ban đầu thì tưởng đơn giản chứ sau nó lại nhiều thứ thế này thế nọ nữa. Nói chung là nhìn vào flow này của em ấy mà cho ra Malo dạng Blockly ấy, nó sẽ rơi vào khoảng tầm 3 màn hình, À, 3 trang màn hình. Và nếu đổi ra Haskell nó sẽ đỡ rơi khoảng tầm, không phải đến tầm, chắc là đến tầm khoảng. nói chung thì em cần cái code để em đưa GitHub thôi, còn anh em làm sao làm, Ừ. muốn làm gì làm, chứ nó cũng không cần yêu cầu gì nhiều đâu. Kiểu là anh em sẽ lấy cái này ra làm bài học xong rồi em xin cái code em đi làm cái báo cáo thì là xong. Ừ. Nó chạy xong thì anh em nó sẽ nhét cái đấy vào trong cái trình giả lập nữa để xem nó có chạy nó hợp lý hay không xong. Thì nói chung là cái đó test thôi, chứ thực ra em cũng chả cần, em cũng không cần sâu lắm. Ok. Ừ. Chỉ cần đưa code mẹ chúng mày check được chúng mày check, bố chả bất công. Ừ. Rồi, ok. Thế thôi, cái lần trước mắt cứ để anh lấy cái use Rồi, case gửi qua tele chưa. rồi em gửi hết rồi nha, còn rồi Ừ. cứ lấy Figma mở lên là được. Cái này cần deadline bao giờ? Thực ra thì ráng trước tháng 3 giúp em là được. Trước tháng 3 ok, vì anh trước tháng 3 là sang tháng 2 đúng không? Được. Ừ, Vì khả năng trước Tết thì càng khả tốt. năng là Tại vì cái đâu rồi, chờ em xíu coi. trước Tết. Để kiểm tra cái milestone cuối tháng mấy. Đây September 12, 6 tháng là tháng 3 đấy. Này cái này là phải trả từ tháng 9 rồi này, này tháng 12 mẹ trễ 3 tháng rồi. Ừ. Đó. Thì thường của nó là sẽ là 6 tháng. Nè của em thì em cần cái này này.
Mẹ nó, chúng nó cứ ép em phải làm cái này thành cái code phải good. Mẹ chúng mày, mấy cái này thì em xong hết rồi, giờ chỉ còn mỗi cái code thôi, quăng cái code vô thôi. Tại vì mấy thằng này nó cũng biết code nên là viết tầm Đấy thì vấn đề đấy, cho nên là nếu mà khi mà bậy bạ thì không được. đúng rồi, thì khi mà vẽ code ra ấy, và nhất là vẽ code ra thì người ta sẽ chạy test. Ừ. Đấy, người ta sẽ chạy test ngay. Đấy, cho nên là nó cũng code nó cũng phải hợp lý chứ không phải là ngồi ném lên GitHub đấy đấy là code thì thì phải chấp nhận được. Đấy, người ta sẽ test cái đấy. Được, anh nghĩ là chắc là khả năng là đấy. Thì sớm sớm thì cho em cự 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 với mấy thằng này chứ nhiều khi nó tới tháng 3 thì đúng cái tháng cuối rồi, tức là tháng 3 là cuối cùng mẹ cũng Ừ. khoai. Thì khả năng cố gắng trong tháng 2, Ừ, cố gắng được trong kiểm tốt. nhanh thì sẽ là cuối tháng 1, nhanh thì cuối tháng 1, bây giờ là cuối tháng 12. Thì coi như anh với team cứ coi những cái use case này làm trước đi, xong mấy cái kia cũng được, Ừ. Anh báo cáo anh rap rồi, ok. Được. rồi để cho ra bài tập. Ừ. Rồi còn cái eBay nữa đủ bề nữa, thực ra cái eBay thì nó chỉ thêm một cái smart contract nối sang cái smart contract nữa thôi, Thế tức là một eBay lại cái một buổi out. nữa à? eBay lại một buổi nữa à? eBay thì em chưa làm được, chưa làm xong. Thì thực ra cái eBay á, thì phía sau của nó thì nó có giống y cái thằng này, nhưng mà Ừ. cái phía trước của nó thì nó có thêm một cái contract là contract về auction nữa, tức là về đấu giá. Thì thêm cái con, nhưng mà có cái chỗ này này, tức là bây giờ nhá, nó có hai contract được không, một cái contract một là auction, nó Ừ. như một cái contract auction bình thường. Ừ. Sau rồi nó chốt xong thì Ừ. nó sẽ đẩy cái input đó, nó đẩy cái output của thằng contract đó thành cái input của cái thằng contract này, Ừ. được không? Được, không được. Thì đấy thế thôi, tức là bây giờ viết vào thêm một cái contract option. Ừ. Sau đó là cái output của nó là chốt là mẹ thằng này phải trả giá bao nhiêu, đúng không, Ừ. thằng này đã trả giá bao nhiêu thì cái tiền Đúng rồi. đó nó được lóc vào trong kia, chứ nó chưa chưa về ví của thằng seller nhá. Rồi, ok. Kiểu cái điểm chốt á, đúng không, khi điểm chốt của Rồi. auction là tiền NFT sẽ chảy về ví của thằng buyer, rồi Ừ. tiền sẽ chảy về ví của thằng seller, thì cái khúc đó ngưng chưa, nó bắt đầu nó chuyển sang contract 2, tức là cái đó nó tạo là input, hai cái đó là input cho contract 2. Đấy, tức là xong, chốt đóng con trong contract một thì hai cái đó làm input cho contract 2, và sẽ thêm một cái party nữa, hai party sau sẽ tham gia là thằng shipping với lại thằng the church, thế thôi. Không có, quan trọng là cái về cái mặt gọi là các cái chức năng của cái code đấy Mà nó có không làm cần cái thằng thằng cái thằng thằng eBay thì em không có, không có cam kết code nên là không cần. ừ. Cần này thôi, đỡ lằng nhằng. Thế không Mẹ, cần gì. thế là lằng nhằng ốm rồi. Thế thì cái này không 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 không- cái này của em không không khó, không khó. Rồi, Ừ. ok, vậy nhá, Thế có thì gì thì nhắn em. thế thì xem là để xem cái cho em, cho anh mô tả cho nó kỹ cái phần này vào, cái phần đấy là này: Smart Phần gì anh? configuration between buyer seller Thì shipping. đấy, thì cái này nó là cái milestone của em đấy. Ừ. Rồi cái này anh sẽ ráp ra cái use case, mình ráp ra thì nó sẽ còn có, nó phải có nhiều cái, ví dụ như cái này áp dụng vào cái nào của dự án nào, sau đấy là mới trình bày dưới cái dạng Ừ. dạng code. Không, nói chung là anh cứ để code mà có thể show off được mấy cái trường hợp đó là được. Ừ, Còn rồi. cái ở dưới thì cái mẹ này. Ừ, rồi, ok. Vậy Ừ, nhá. rồi, ok, ok, cái này được. Ok, Ừ, ừ, ừ. Có gì báo cho nha. rồi rồi rồi, ok. Ừ. Đấy.
đây thì ví dụ như thế thì phải hai hợp đồng, nhưng em nghĩ là phải hai hợp đồng. Vì để ví dụ trong cái trường hợp mà tranh chấp giữa lỗi của thằng buyer và thằng seller này, đấy, thì ví dụ ở đây nếu kết quả trả về là không, đúng không, Ừ. thì lúc đó là cái ví disputed của thằng seller này sẽ là thằng trả tiền, đúng không? Ví dụ là OBS, đúng không, offset là không, đúng không, thì thằng này sẽ là cái ví nó sẽ lấy tiền distributed fee của thằng seller và để trả lại cho thằng này, đúng không? Ừ. Dễ hơn đúng không? Còn nếu trong trường hợp mà offset là một thì nó sẽ lấy cái distributed fee của thằng buyer này trả về cho thằng Jack. Ừ. Có cần rẽ thêm hai không hay là thôi? Kết quả evidence này thì anh nghĩ là không có cách nào xác định đâu nhỉ. Evidence thì cứ qua cái phần quan sát thôi đúng không? Thì quy định Evidence thực ra rất là khoai, đang mắc ở Oracle không biết nào. thì quy định mình xử lý bên ngoài, xong Đúng rồi rồi, cái evidence, thằng bên thứ ba nó mới đưa ra quyết định là không hay một. đúng rồi, Phía trước mình evidence sao phải mà xử lý ở mình bên đưa ngoài. vào trong smart contract được ta? Evidence như của Quang đang vẽ là đây, là có API hết. Rồi là evidence ở đây cũng thế, evidence ở đây evidence ở đây nó cũng kiểu chỉ dạng như là đẩy những cái gọi là ờ, hình ảnh thôi, picture Đúng thôi. rồi, đúng rồi. Ừ. Trời thì mình sao mình đưa vào hợp đồng được? Ừ. Picture không đưa vào hợp đồng được, picture chỉ có thể là refer theo kiểu NFT thôi. Rồi vậy lúc này thôi, cái chỗ observation thì mình chỉ cho thằng bên thứ ba chọn không hoặc một. Đúng rồi. Còn vì sao nó chọn Nó không chọn hoặc một thì là do nó phải xem xét bên ngoài. đúng rồi, xem xét từ từ cái này xem xét từ hệ thống offline của thằng platform này. Đấy, ví dụ ở đây là cái thằng người quan sát hoặc thằng thằng buyer, nó sẽ chụp ảnh, nó gửi về platform, Ừ. đúng không? Thằng platform, thằng này nó sẽ vào đây để nó xem, hoặc là nó trực tiếp nó cũng sẽ đi kiểm chứng cái bằng chứng của cái thằng buyer này. Đấy. Đấy. Nó đi kiểm chứng bằng chứng của thằng này, thực ra đây là quá trình để xử lý là off thôi. Ừ. Rồi em thấy được, làm được. Không được đúng không? Được. Nói chung chưa có gì khó hết. Ừ. Flow này nó để flow người mua người bán đấy thôi mà, đơn giản thôi mà. Còn nếu mà thực sự mà để gọi là xử lý hết kỹ thuật thì lại đang không giải quyết được. Thế thì em cứ build lên cái giữa seller và buyer đi. Shipping anh đẩy vào lòng được. Ok không? Ok, mà bây giờ em biết trước đúng không, xong rồi anh viết để xong rồi so hai hai cái lại hay là sao, hay là em viết xong đẩy qua anh check lại cái nữa?
Ừ, em viết xong em đẩy qua anh check. Vì đợt đấy lâu anh không động mà quên bố mất rồi. Bữa giờ đi học, bây giờ nghe giảng cũng không nhớ. Đây là flow, cái flow này là flow của nền tảng, nó rồi thực ra mình không cần cái flow này lắm. Không, thật ra cái đợt mà em làm cái Pro Skill 39 của chị Hà, cái flow đi chang như thế này đâu, nó có khác cái gì đâu. Ừ. Chẳng qua là cái Pro Skill 39 thì nó không có thằng shipping thôi, chỉ có người mua người bán thôi. Không có thằng phân sửa, không có thằng người phán sửa. Nhân xử là mình á, nhưng Ừ. mà chưa chưa làm tới đó. Cơ bản là thằng nào cũng như nhau mà, giống cái vi của check trước mình thế. Ok thế đi. Rồi, ok. Xong có gì em Mà từ thời gian làm bao lâu ra để em sắp xếp nữa? Quang nó bảo là trước khi hết tháng 2. Trước hết tháng 2 là phải Ừ. xong cái nào? Là phải xong cái chỗ making decision, hay là cái ba cái luôn, risk rồi payment gì nữa, là xong mấy cái đó luôn hả? Đấy, xong cái risk đấy. Đầu tiên em cứ đẩy ra workshop của nhóm ấy đã, nếu mà mua đẩy ra workshop của nhóm, nhưng mà chỉ đẩy cái phần seller buyer thôi, còn phần shipping thì đến lúc nào workshop sang nhóm 2 thì để anh Bảo Long. Rồi để workshop được ta? Bây giờ em làm cái kia rồi, bây giờ đẩy thêm cái này nữa được không ta? Không sao đâu, em nhiều ý tưởng thì có ai giới hạn là một người chỉ được một ý tưởng thôi em, đúng không? Ừ. Ví dụ cái này mà em với anh làm không có gì đâu, ai cấm. Ở trong luật ghi là rõ ràng rồi, có thể lên tới 10, nhất là ông có là 5 ý tưởng đều đẹp tất cả, xuất sắc hơn tất cả thôi, cái gì đâu. Ok. Này thì hôm qua có cái này thì có gì em. Ừ. Mô hình của Quang là nó lại một cái nó giống kiểu như là mô hình hoạt động của cái sàn Shopee ấy. Thì Ừ. là nó sẽ có những cái mà bên ờ, gọi là bên bán hàng, bên mua hàng là seller này, là buyer này, là thằng ship này, và một cái thằng ờ, ờ, gọi là thằng trung gian đấy, thằng trung gian này, platform này. Đấy thì là cái thằng giống như thằng Shopee ấy. Và tất cả của nó thì nó sẽ chạy qua một cái ờ, smart contract này. Đấy, thì thực ra thằng này mô hình của nó cũng không khác gì ở một cái là giữa một thằng bán và một thằng mua. Đấy, chẳng qua là đây là nó sẽ ờ, qua một cái nền tảng, một cái nền tảng thứ ba. Đấy. Nhưng cái nền tảng thứ ba này thì cũng lại đại diện là chuyển hết vào qua cái smart contract. Tất nhiên là trong cái DApp của Quang thì nó sẽ còn cả một cái platform nữa. Đấy, thì ở đây chủ yếu là cái flow của nó là nó sẽ bắt đầu nó đi từ cái việc là ở trên cái này nền tảng thì nó sẽ có seller đăng bán sản phẩm. Đấy, và sau đó là buyer sẽ nhảy vào để mua.
Đấy, và buyer thì trong cái lúc mà giữa buyer và seller ấy đàm phán để tạo ra một cái smart contract, thì nó sẽ có những cái mà loại loại phí sau đây đấy, và chủ yếu là cái quy trình nó sẽ là để xử lý những cái phần phí này, nó ra làm sao, những cái dòng tiền nó sẽ đi đi vào đâu. Đấy, ví dụ như đây là platform fee này. Đấy, là cái phí để trả cho cái bên mà nền tảng website nó chạy qua này. Đấy, một cái là cái phí vận chuyển này cho cái bên shipping này. Đấy, rồi là cái tiền mua bán sản phẩm. Đấy. Cái thứ ba là cái ờ, dispute fee. Đấy. Thì tất cả cái này nó sẽ chạy qua một cái smart contract hết, thì nó sẽ được những cái mà qua được những cái flow, qua những cái flow, và trong những cái flow này nó sẽ có một số những cái như sau. Đấy. Rồi, trong cái mà trường hợp mà cơ bản nhất của cái hợp đồng, cái này nó giống như một cái hợp đồng là hợp đồng là rẽ nhánh ấy. Hợp đồng rẽ nhánh là seller buyer đặt hàng qua thằng shipping, và từ cái thằng shipping này khi mà nó output trả đến cái thằng buyer, thì thằng buyer nó sẽ làm cái cách nào đấy là nó xác nhận. Nếu như trong trường hợp đẹp nhất, thằng buyer sẽ xác nhận là hàng này đã giao rồi, thì tự động sau đó là smart contract nó sẽ phân bổ tất cả những cái nguồn tiền nào về cái ví nào. Đấy. Còn trong những cái trường hợp mà ờ, ở đây là một cái flow, đấy là ông seller, cái lỗi của ông seller là ông seller là bán cái hàng dởm, bán cái hàng hàng đảo. Đấy. Và thằng ship thì nó không có một cái vấn đề gì cả, chỉ có đến ở đây là bán hàng dởm, bán hàng đảo, và cái thằng seller này nó không chấp nhận. Đấy. Thằng seller này không chấp nhận thì mới bắt đầu là đến cái quy trình là có một cái thằng gọi là thằng bên thứ ba ấy vào để xem xét lại toàn bộ cái quá trình, là cái thằng seller này có phải là nó bán cái hàng đảo không giống như là cam kết hay không. Đấy. Thì cái này nó giống như là trong trong Malo thì nó là cái observation ấy, nó trả kết quả là bao nhiêu ấy. Rồi đến cái thứ hai là không phải lỗi của thằng bán, mà là lỗi của cái thằng shipping. Đấy. Lỗi của thằng shipping là trong cái quá trình ship của nó là nó có bị giao hàng không kịp thời hạn. Rồi là giao hàng không kịp thời hạn. Đấy. Thì cái lúc mà tạo hợp đồng mình cũng sẽ phải có cái bước là thời hạn của giao hàng nhé. Đấy. Rồi là ông giao hàng bị lỗi. Đấy, khi mà giao hàng bị lỗi thì cũng sẽ có cái bước là sẽ có một cái thằng bên thứ ba nhảy vào để phán xử phán xét cái vấn đề sai phạm của cái thằng là shipping. Đấy. Rồi tiếp theo đến cái flow này cuối cùng là cái thằng người mua. Đấy. Nó cố tình nó chơi đảo, có nghĩa là hàng thì nó vẫn là thật tốt, nhưng mà thằng người mua nó cố tình ờ, nó xác nhận là hàng không đúng quy cách để nó chơi những cái thằng kia, thì đây nó cũng sẽ là một cái nhánh hợp đồng để mình phải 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 viết vào. Đấy, thực ra thì cái flow của cái nền tảng của của Quang như kiểu Shopee này thì anh nghĩ chắc nó đơn giản rồi đúng không? Nói chung là mình hình dung được, không có Ừ, gì. ừ. Chỉ có cái như thế này anh cũng nói với nó là ấy, ví dụ là khi mà xuất hiện những cái thằng Trustger ở đây, thì bước nó xử lý là như thế nào, thì nó cũng mô tả là thực ra thì cái này nếu mà ghép chung trong cả một nền tảng lớn thì nó cũng sẽ phải xây dựng cái hệ thống là danh vọng danh tiếng của những cái thằng người phán xử ấy, những cái thằng mà giải quyết tranh chấp ấy, bên thứ ba giải quyết tranh chấp ấy, Ừ. chứ cũng không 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 có cái giải pháp là sẽ đưa ra nhiều ông
à, cũng không đưa ra nhiều ông thế này thế nọ. Đấy. Và nó sẽ chỉ có bước là một một cái thằng phán xét này thôi, một cái thằng phán xét phán xử này thôi, cho toàn bộ các cái quá trình, có nghĩa là lúc mà mình chọn các cái role ở ngay ban đầu hợp đồng ấy, thì mình chọn đúng một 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 thằng role này thôi, thằng này sẽ xử lý hết toàn bộ các cái quá trình là lỗi của thằng bán này, ờ, lỗi của thằng mua này, hay là lỗi của thằng shipping. Đấy. Anh nghĩ là trong hợp đồng này nó sẽ có phân ra làm 5 địa chỉ, đúng không? 5 địa chỉ, 5 vai trò. Vai trò của Tài khoản buyer. nội bộ chứ à? ờ Tài khoản Tài nội khoản bộ. nội bộ chứ à? Tài khoản nội bộ đấy, row Ừ. token đấy, row ấy, tài khoản nội bộ đấy thì là buyer này, seller này, shipping này, cái platform là cái gọi là cái nơi trung gian này. Đấy, cái nơi mà để người ta vào người ta tạo hợp đồng này, rồi là vai trò của cái thằng địa chỉ nội bộ của cái thằng người phán xử. Nhánh cái này thì bao nhiêu nhánh, em nhìn như này bao nhiêu nhánh? Từ trước mắt là mình phải có 3 hợp đồng cho 3 cái tình huống này, rồi trong mỗi hợp đồng là sẽ có nhiều nhánh. 3 hợp đồng hay một hợp đồng? Một hợp đồng là rẽ nhánh ra nhiều nhánh. Một hợp đồng thì nó Dài đúng không? để nó rất là dài luôn á, tại vì trong mỗi cái, ví dụ như lỗi của bên mua đi, là Ừ. cũng cả nhiều nhánh trong đó rồi. Ừ. Thật ra mình viết 3 cái thì mình gộp lại cũng được, nhưng mà gộp lại thì nó dài quá. Thế anh nghĩ khoảng 2 hợp đồng đi, hợp đồng là trong trường hợp là lỗi của giữa thằng seller và thằng buyer, còn cái trường hợp thứ hai là lỗi của thằng shipping. Viết Tức là ra. anh gộp buyer với seller, lỗi của buyer seller là thành một đúng không? Ừ, có nghĩa là trường hợp là shipping nó không có bất kỳ một cái lỗi gì hết. Đúng là nếu mà gộp tất cả cái này, anh nghĩ là cái hợp đồng này không khó. Nhìn thì có, nhìn này không khó, nhưng Ừ. mà Dài, giết thời gian rẽ thì nhánh mình nhiều. mình phải đảm bảo làm sao là tất cả các nhánh đều được được thể hiện hết trong hợp đồng á. Ừ. Không, mình có thể cắt đi được mà, không cần đâu, vì cái này là ờ, mình cũng chỉ cần đưa ra một cái use case, và use case của mình thì thực ra mình cũng không cần thiết là mình phải giải quyết hết. Và order của bên Quang thì nó cũng chỉ cần là ra được code thôi, ra được cái nhìn là code. Người ta nghĩ cái này nó không khác gì cái mấy cái những cái như kiểu của anh Kiên ấy, Ừ. thiết kế ông giữa hai ông thuê thiết kế, và ông thiết kế sau là ông thiết kế không được thì lại có một bên ờ, vào để xem là có đúng là ông không được hay không. Nhưng mà qua đây thì nó sẽ đẻ ra thêm một cái thằng là shipping, một thằng ở giữa nữa thì nó sẽ nhiều cái phân nhánh hơn. Nhất thiết phải làm 2 hợp đồng nhỉ?
Em thì nghĩ bước đầu để đơn giản thì mỗi cái một hợp đồng. Ừ, mình có ba trường hợp thì sẽ ba cái hợp đồng, Ừ. rồi xong rồi cảm thấy ok hết mấy cái đẩy nhánh rồi, xong mình gộp lại. Ừ. Nói chung là biết trên Blockly trước đúng không anh? Ừ. Chứ giờ kêu biết Haskell hay JavaScript ông nội ai biết. Thế mà có mấy cái flow này anh sẽ gửi cho em mấy cái flow này, xong rồi từ đấy thì em mới ra. Thì đúng Thì rồi, nó phải có flow này, coi coi flow này xong rồi biết trên Blockly. anh gửi cho em qua mấy cái flow ấy. Ô, khoan, xong rồi em viết cái này. Thế thì theo anh thì Đúng mà Quang không không biết được sao ta. Quang làm sao mà chỉ biết. Quang chỉ có nghĩ ra ý tưởng thôi, Quang không Quang đâu có viết code đâu em. Rồi mấy cái flow này là ai vẽ ra? Chắc có team. Flow này là Quang vẽ concept, mà Quang vẽ concept. Thực ra nó chỉ đến dạng concept thôi, nhưng mà về sau là reviewer bắt là phải có code trên trên GitHub. Thành ra cái proposal đó đang treo. Ừ, nó đang treo. Thì thực ra thì Quang cũng, nếu muốn lấy thì lại phải thuê các cái bên code khác ấy. Nhưng mà thuê các bên code khác thì nó lại lằng nhằng, cho nên là ấy có cái của bên mình thì Quang phải đưa cái use case này ra. Thì mình lấy cái use case này ra, nó cũng là use case về sàn thương mại điện tử, nhưng mà cái này của mình thì mình cũng chỉ đưa ra một cái use case ở một cái sàn thương mại điện tử, nhưng ở mức gọi là MVP cơ bản thôi, chứ còn để gọi là nó giải quyết một cái số lượng lớn thì cũng chưa biết được nó chạy như thế nào. Nhưng mà trong thư viện mẫu thì nó cũng chưa có cái này ấy. Thì mình cũng đưa vào thôi, Em không không thành ra. làm cái mẫu được. Ừ. Thì build đi build. Lấy danh nghĩa anh em build.